Nói Hiếu. Hiếu booking cho nó mình sẽ ăn hết nha. Được trai. Rồi. nhiều gì bookman không Mốc ban mà không có nhiều nhận gì hết. Như đây là quá bình thường. không có khái niệm nhiều mà. Cái lò người ta cũng được nữa. Nhiều Này mơ lỏ rồi. Đều rồi Hiếu ơi. Rồi. Rồi đây là challenge cho Hiếu nha. Đây mình sẽ ăn hết nha các bạn. Rồi vô, bắt đầu. Bấm giờ. là mày nói cho Bấm giờ. 1, 2, 3. Này trợ lý ác quá. Chịu quá đi. Trợ lý đặt hơi nhiều nhưng mà sẽ ăn hết. Trợ lý đặt vậy tôi ăn không hết.